Tuần vừa rồi, thí sinh Lê Quỳnh Mai mang mã số 09 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Lê Văn Sau đến từ tỉnh Đắk Lắk có số điện thoại 098 151 37XX đã may mắn được tổng đài lựa chọn, nhận được quà tặng từ Maloka là bộ thiết bị bếp Maloka Comfort với tổng trị giá 35 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là một máy giặt và một máy sấy quần áo cửa trước với tổng trị giá 31 triệu đồng. Giải thưởng được tài trợ bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloka. Tuần trước, tại căn hộ trong mơ. Cái chi giờ có Hiển ở đây ha, đỡ biết mấy. Ủa, chính anh là người đẩy nó về mà. Trời. Nói chung là do anh Quân mà Hiển bị loại. Là người đau buồn nhất khi nhìn Thái Hiển ra về, đội trưởng Hoàng Quân cũng đã phải nói lời chia tay với chương trình. Liệu với sự góp sức của Nhã Uyên, đội Thanh Lịch có thể phá bỏ được lời nguyền thua cuộc để tiến gần thêm hơn một bước đến giải thưởng cuối cùng của chương trình, đó là căn hộ Officetel The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng hay không? Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Về nha. Ở nhà thôi. Chào mừng Uyên đã đến với đội 2. Bây giờ đội mình chỉ còn 3 người thôi. Em hy vọng là cả nhóm sẽ tìm được tiếng nói chung. Còn nếu mà em lại sai sót gì thì mọi người lại nhắc nhở em, nhưng mà nhẹ nhàng hơn một chút. Không, chị có ý kiến chắc chị muốn thực hiện một hành động lâu rồi. Nói chung là em xin lỗi anh. Chị xin lỗi em. Em xin lỗi chị. Vâng. Xin lỗi anh. Ngỏ đi. Rất là vui khi mà chào đón Uyên tới đội. Nhưng mà cũng hơi buồn một chút khi mà thấy cái chìa khóa của anh Quân bị tháo xuống. Tuần này đội mình sẽ có chiến thuật như thế nào? Tuần trước đó là mình toàn làm những cái điều an toàn không à. Tuần này mình phải làm cái gì đó đột phá hơn. 2 tuần vừa rồi Quang cũng chưa lấy được cái phong độ của người leader, người quản lý. Thì tuần này bắt đầu Quang sẽ lấy lại cái vấn đề đó. Về concept là Quang là người quyết định. Em không đồng ý với chuyện đấy. Để Quang nói hết đi. Không, em tại vì muốn vấn đề nó đi tới đâu em muốn giải quyết luôn, chứ em không có muốn để như vậy. Tất cả chúng ta cùng quyết định. Tại vì á, mình tránh trường hợp là bữa trước là ý tưởng là của Minh. Ồ, có ai mở cửa đâu không ạ? Mở cửa. Hả? Cái gì vậy? Cái gì vậy? Chìa khóa. Chào mừng đến với thử thách thứ 3. Thử thách tuần này của các bạn nằm sau cánh cửa được khóa. Trong phong bì là chìa khóa. Nhã Uyên sẽ là đội trưởng đội các bạn. Trời ơi, người đến sao? Chúc mừng em. Chúc mừng em. Chào Thanh Vân. Chào mọi người. Chào chị. Tôi là Gia Chiêu Nhi. Tôi là nhà thiết kế Lê Thanh Hòa. Trong tuần này tôi sẽ là người đưa ra thử thách cho các bạn. Thử thách của tuần này là tất cả các bạn phải thiết kế cho tôi một phòng thư giãn. Thì các bạn sẽ có thời gian thực hiện thử thách này là 12 giờ. Các bạn có được người hỗ trợ các bạn và họ sẽ giúp các bạn trong vòng 8 giờ đồng hồ. Kinh phí mà các bạn có trong tay là 70 triệu đồng. Và điều đặc biệt là các bạn phải thể hiện được đặc tính nghề nghiệp của tôi. Chưa hết. Chúng tôi yêu cầu là các bạn phải làm một vật thủ công. Yeah! Làm thủ công! Nhưng mà thôi bây giờ chúng ta sẽ cùng ra ngoài kia đi để bàn rõ hơn, để các bạn sẽ dễ dàng thực hiện hơn ha. Khi mà thư giãn thì chị thường nghĩ tới cái điều gì nhiều nhất? Màu sắc hoặc là một cái vật liệu hoặc là một cái cây hoặc cái gì loại đi đó. Chính xác 2 màu mà Vân thích nhất đó là màu đỏ và màu vàng đồng. Vân hay tập yoga. Một cái góc nhỏ để mình có thể làm việc. Và mình cũng muốn rằng á là trong cái không gian để mình thư giãn đó, mẹ có thể thư giãn làm việc mà các con vẫn có thể chơi đùa. Làm sao để cái căn phòng này những cái đồ vật á không có gây nguy hiểm cho
các con của Vân. Và nhớ nha, con ốc nha. Ốc mới được chị ha. Bởi vậy mới gọi là thử thách. Em muốn hỏi là anh thích sự hiện đại, sang trọng, là thích những thứ bóng bẩy hay là có những cái góc nó hơi thô mộc một chút? Anh cũng thích những cái sự hiện đại nhưng mà nó thiên về cái sự Hòa với thiên nhiên, hòa nó với gần thiên gũi nhiên, đúng không? rồi. Đặc điểm của anh là anh rất thích hoa. Và anh cũng không thích cái gì đó nó sắc nhọn hay là nó góc cạnh nhiều quá. Hay là bây giờ mình lấy cái máy tính bảng ra để cho anh xem thử màu sắc, xài thử cái ứng dụng Visualizer của Tulax. Đầu tiên nhìn vô thì đây là cái màu mà nó đập vô mắt anh đầu Bắt tiên. mắt hả? Đúng rồi. Nhưng mà nhìn kỹ lại thì anh sẽ không thích bằng cái này. Anh thường chọn những cái tông màu nó đơn sắc thôi. Em muốn biết là ví dụ như khi anh bước vào một căn phòng thư giãn, anh vào đó anh sẽ làm những gì đầu tiên? Anh sẽ nằm lên cái ghế và anh cầm cái remote Bật tivi. bật tivi. Không biết là chị yêu cầu gì, màu sắc gì với căn phòng của mình? Chị thì thường hay chuộng vào màu tím và màu đen, và có thể em pha một chút trắng, tại vì ba màu đó nó rất là đi với nhau. Chị có sở thích gì đặc biệt ngoài công việc chính của chị không? Game, thường là hơi cá tính một chút nên chơi game. Chơi game. Với những cái yêu cầu của chị đó thì làm những cái đồ thủ công á nó cũng hơi khó, tại vì đây là Em có một ý tưởng. nhưng mà chắc là để đến khi nào mà chị Trương Nhi vào phòng thì đấy sẽ là món quà bất ngờ dành cho chị. Và chị đang muốn, đó là cái điều bất ngờ cuối cùng mà chị muốn các bạn cố gắng và làm cho thật là tốt. Chúc các bạn may mắn. Vâng. Bọn mình cố đã thực hiện thử thách. Rồi bây giờ mình đo căn phòng nè. 74 nha. Em nói trước luôn, phong cách em muốn chọn đó là nó hơi bohem. Màu chủ đạo hết, tất cả sẽ là màu kem. Còn cái phần sản phẩm handmade của chị Ốc, em đã nghĩ ra đó là một cái tranh con ốc, nhưng mình kết bằng những mảnh sứ, bể, vỡ. Những cái cuộn chỉ á, mình có thể kết nó lại với nhau thành một cái bức tranh theo màu. Chỉ mình có thể nhiều màu. Không, cái bức tranh mà hoặc là mình làm theo chữ H hay là gì đó. Tên của anh. Nếu vậy thì anh nghĩ cái mảng này hợp lý nè. 1/3 nó bị tắt. Mảng này nó ít nè, nó nhỏ là hợp lý. Khi mà đi vào nè, người ta nhìn cũng sẽ dễ thấy. Em cũng nghĩ vậy. Đây em thấy này, theo cái gam em thấy màu là đẹp. Tại vì mình có 3 màu là tím, đen với trắng, thì nghĩ màu tím nó phải nên có nghiêng về đen thì mình sẽ dễ liên cái màu lại với nhau, màu xám nữa. Tại vì mình sẽ chuyển màu rất nhiều. Nói chung là mình ưng màu nào thì mình cứ chụp lại đi. Và chốt nè, em ghi lại nè, 1 màu, 2 màu, 3 màu nè. Quyết chưa? Rồi. Ok, thế bây giờ đi mua sắm. Đi mua sắm thôi. Nhanh mọi người, nhanh. Nhanh nha. Đến nữa rồi, xuống. Nhanh mọi người. Nhanh lên à. Này, xanh này em nói rồi đúng không? Cái này nhấn lắm rồi. Nhưng mà ảnh lại không thích cái màu xanh này. Ảnh Xanh thích này cái màu thấy Mai xanh. thấy cũng không vô lắm. Cái xám này cũng khá Xám này là vừa thoải nè. mái đó. Mà nhấn cái mảng tường sau nó sậm. Xám này vừa nè. Lấy cái này đi. Cho em hỏi cái tivi nào mà cỡ khoảng 49 inch mà rẻ nhất ở đây? Cái này hả? Trong tổng thể là có cái này là phù hợp nhất thôi. Phù hợp nhất nha, chứ không nói là em thích nha. Ủa em thích sao em chọn? Bây giờ anh không có rồi anh mua ở đâu? Không có thì chọn trơn đi. Cái trơn nó bỏ lên cái sofa trơn nữa, nó buồn hiu à. Mà cái họa tiết kia thì nó quá mạnh mẽ đi. Không, bây giờ nè, anh chọn này, Mai chọn này, em chọn nào? Thì em mới nói rồi đó. Em chọn đó đúng không? Rồi lấy xong. Minh ơi. Minh. Qua đây. Cái này đi chung với cái này có hợp không? Sao không hợp nè Minh? Dĩ nhiên là nó không hợp rồi. Minh ơi. Không biết, bọn Minh nó đâu đi rồi? nhìn. Minh. Cái này nó mới là đẹp này Minh, sang. Đẹp. Rồi ok lấy bộ đấy chị ơi.
Rồi đi lên đi, nhanh lên. Bây giờ mình đang cần tìm một cái ghế sofa hoặc là ghế nghỉ ngơi. Một trong hai cái này. Cái này cũng được. Anh thấy cái này cũng hay mà. Chơi game á, cái này hợp lý hơn. Em hiểu cái tâm lý không? Cái tâm lý mà khi mình chơi game hoặc mình ngồi. Nhưng mà cái ghế đó là nó không có ngoại hình bắt mắt bằng cái ghế này. Cái ghế rồi này cái đường cong ta sexy mà kêu bắt mắt. Đâu, anh diễn dáng sexy em xem nào. Thôi bỏ đi. Trời, 18 triệu luôn. Mình đâu còn cái gì khác để mua đâu, 18 triệu thì mình mua thôi. Đó là thứ quan trọng nhất của... Em biết cái đó là cái thứ quan trọng nhất luôn á. Cái này đây, anh thích cái này, anh thấy cái này hợp lý nhất luôn á. Đẹp mà. Rồi chốt đi. Rồi đi chọn cái khác nha. Qua coi gói. Cái gói có họa tiết gì vui vui không? Tại cái phòng của ảnh buồn quá mà con người của ảnh Gói nhỏ lắm nha quá. em. Hả? Gói nó bị nhỏ so với sofa đó. Cái ghế sofa thì mình cảm thấy là đủ rồi. Mình nên làm một cái gì đó khác cho cái phòng đó. Tại vì những cái chi tiết nhỏ nhặt quá thì nó không nên để ý lắm. Bạn ấy cứ giống như kiểu là tập trung vào cái chỗ mà nó đã đầy đủ rồi, mà mình cảm thấy là không được hài lòng cho lắm. Anh nói là chọn cái gì đừng có an toàn. Nãy giờ em chọn tất cả mọi thứ nó đều an toàn. Anh muốn phá cách đó hả? Tại vì á, cái này là mình làm theo yêu cầu của khách. Em biết nhóm anh 2 lần an toàn bị loại hết 2 người. Lần này sẽ không an toàn nữa. Thì đó, anh chỉ nói vậy thôi. Em nghĩ là ví dụ mình làm một cái mảng tường chỉ là mình đã gây ấn tượng rồi. Ấn tượng rồi làm cái đèn. Em có chắc là em làm nó ấn tượng không? Tại vì đó là trên suy nghĩ thôi. Đúng rồi, mình chưa biết được chắc chắn nhưng mà mình phải cố gắng làm hết sức của mình. Chứ không phải là cứ suy nghĩ hoài suy nghĩ mà không làm thì biết chừng nào mới ra sản phẩm. Ok, đi làm đi. Anh cũng phải là vô chọn với tụi em chứ anh đâu có thể nào anh ngồi ở đây rồi anh nói tụi em cái này cái kia được. Tại anh thấy trên đó có 2 gối đủ rồi. Không cần phải để lên trang trí làm gì. Lên đó ngồi thoải mái, có 2 gối nằm được rồi. Mắc mớ gì cần phải để lên trang trí làm chi. Không, điểm này Mai đồng ý với Huân là 2 cái gói này nó cũng không hợp. Thì bây giờ mình bỏ phiếu nha. Bầu cử tiếp, giờ anh không thích, em. Mai 2 gói đó không có hợp. Rồi ok. Thống nhất đi. Đó, bỏ phiếu xong công bằng. Cái đèn chùm này đẹp nè. Lấy cái này chị ơi. Rồi xong. Rồi. Xong cái đèn. Không có màu vàng gold. Cái đi nó thấy nó nhạt nhòa của mình. Thì đó, bởi vậy em anh định lấy 2 cái này quăng vào trong lều này. Anh ơi, anh chọn màu dùm em chứ đừng có màu rực rỡ quá. Những thứ màu sắc bao giờ cũng gây ấn tượng với trẻ con, mà xác định dành cho trẻ con. Em không thích 2 cái gối đấy. Nó chói lắm. Nó ghê quá à. Bỏ này đi. Rồi xong. Nít nhà này nó chỉ chơi Lego với chơi búp bê thôi, nó không chơi với con nó đâu. Dạ, 5 cái này. Đây, cảm ơn anh. Em không lấy con đấy, em không lấy con đấy. Nó rực lắm á. Em không lấy con cá đấy đâu. Em nhất định không chịu con cá đấy đâu. Con cá đấy là một thảm họa đấy. Mua 1 tặng 1. 95.000 một cây. Dễ thương quá à. Trời ơi, em thích cái cây táo này điên đảo luôn á. Hay là cái này? Cái này đẹp này. Cái này em thấy sao? Nào em thấy nào. sao? No. Never. Sao nếu mà không thích thì cứ nói, không cần phải thể hiện thái độ như vậy. Đâu thì em nói là never là không bao giờ em thôi. Chỉ vui thôi mà. Không, tụi em chỉ vui thôi chứ. Cái việc mà Nhung đang tự quyết định mọi thứ cùng với Minh, tất cả những cái việc mà đi mua sắm như thế này thì người đầu tiên mà Nhung gọi thì toàn là gọi Minh thôi. Tức là những cái sản phẩm mà mọi người cùng đưa ra thì bạn ấy sẽ có một cái ý kiến cá nhân hơi cao quá. Chưa. Này lấy xong chưa? Xong rồi luôn đúng không? Đi nhá. Nào rồi tính tiền nhanh lên. Tính tiền. Đội mình đâu? Thôi. Quê quá. Ai mà tự nhiên cái người sến xuống như vậy? Đi về. Đi công nè. Đây, nhanh. Vô. Mình té. Ủa rồi xe mình đâu? Xe đâu rồi? Không có xe là không di chuyển được. Xe rồi. Đó. Đây có chân gì chứ?
Có tỷ nè, lấy hết nè. Mà lấy hết đi cho các đội khác không còn. Đúng không? Cái này là làm lều luôn rồi. Đi rồi. Vô. Chơi cũng được quá. Nó mấy cái đồ lắp ráp nó cũng Vậy bây giờ chia ra đi nghe, một bên sơn màu xanh ngọc, còn đợi là sơn cái màu này. Xanh ngọc có sơn nhiều không? Sơn nhiều đổ nữa đi. Sơn có mảng này thôi. Còn mảng này? Mảng này em nghĩ là bây giờ trước hết mình sơn màu này phủ hết đi. Cái mảng này mình có xử lý gì thì mình làm chồng với nó thôi. À, hai cái này là cùng một màu. Cùng một màu. Ủa? Tụi này màu xanh hả? Ừ. Ủa, tụi mình có màu này luôn mà. Sai vậy? Sao nãy nói là từ đây chạy qua đây? Thì cùng nhấn vào màu này. Bên em nhấn một màu thôi chứ. Khùng. Sai. Em bị gì vậy? Sao hôm nay tâm trí em bị gì vậy? Giờ sao? Thôi để nó khô đi, em sơn tiếp bên này. Mảng nào là mảng chính nhỉ? Mảng đó. Mảng chính. Hai mảng này chưa lại, sơn hai mảng này. Sơn hai mảng này trước. Tông mình chọn, tông mình chọn rất là đẹp. Mai nó đòi em qua bển bắt ăn nghĩa qua đây nè, thành một Mai không có muốn một ông mà hai Đó, chưa gì nói xấu, tụi biết nói xấu nha. Tôi biết nha. Rồi, vô đi. Vô đợi đây. Rồi, đâu vô về bển. Không có về nữa. Nhưng mà sao? Lương. Nhưng mà sao? Thôi không muốn. Vậy nói nè, cho Nghĩa xin chai rượu đi. Cho vài lý do xem. Thôi tình xui gia mà, không lẽ bây giờ Không, cho chai rượu được, mà không cho cái ly được. Cho được chai rượu. Cho chai rượu. Ok, cho cái chai rượu nha. Thanh. Anh xin đồ mới về. Anh xin đồ với vậy xong cho hai cái ly luôn. Xin chứ không phải là cướp ha. Hoài Anh ơi. Dạ. Thanh. Thì còn cái ly đâu? Hôm nay xong tường rồi, Với đề tài thiết kế một phòng thư giãn, tôi tin chắc chắn các bạn sẽ hình dung được một không gian thật là thoải mái. Trong căn phòng này, tôi có thể đặt một chiếc ghế sofa và ngả mình lên nó. Tôi có thể chọn một góc không gian và tự thưởng cho mình một khoảng lặng để đọc một cuốn sách. Hoặc tôi có thể lắng nghe theo một giai điệu âm nhạc du dương nào đó. Hoặc tôi có thể thưởng thức cho mình một tác phẩm điện ảnh ngay trong chính căn hộ của mình. Vậy thì màu sắc và ánh sáng là hai yếu tố vô cùng quan trọng để quyết định sự thành công của một phòng thư giãn. Đối với căn phòng có diện tích hẹp và có điều kiện ánh sáng thật nhiều, chúng ta nên sử dụng một số gam màu có sắc độ trầm, đậm, sậm để cân bằng lại màu sắc trong căn phòng. Đối với những căn phòng thiếu ánh sáng, chắc chắn cần phải dùng những gam màu trắng sáng để căn phòng lúc nào cũng trở nên trong trẻo và thoải mái hơn. Vậy thì đối với một số người có cá tính mạnh, với những gam màu trung tính chắc chắn không phải sự lựa chọn của họ. Có thể đưa ra những gam màu đặc biệt hơn, rực rỡ hơn, mạnh mẽ hơn vào một số trang thiết bị, vật dụng và đồ trang trí trong căn phòng thư giãn. Vậy thì đối với các bạn thí sinh, họ sẽ thiết kế phòng thư giãn của họ như thế nào? Chúng ta hãy chờ đợi nhé! Gỗ về rồi nè mọi người ơi. Hôm nay thì đội của Uyên có là một cái sản phẩm thủ công nào, cái đèn từ cái con mannequin. Thì thật sự thì những cái việc liên quan đến điện thì Uyên và Mai hoàn toàn không biết gì hết. Này ở nhà chắc chỉ có ba Mai làm thôi chứ chả bao giờ làm mấy chuyện này. Mấy cái này lần đầu tiên làm không á.
Nhóm đang nghĩ ra một cái ý tưởng mới, đó là xử lý những cái đường sọc chéo bắt với nhau để tạo ra những mảng tường gây hiệu ứng thị giác tốt. Anh Huy đi xa quá, đi rời xa ra quá vậy. Bỏ cái tay ra thôi em. Đó, được rồi. Ba người làm được rồi nha, anh đi cắt cái bàn Không, nha. anh phải phụ đi, xong đi đã cái bàn để tí nữa đi. Phụ gì, đứng đây làm gì? Thôi để cho anh Quang đi làm cái bàn đi. Ok. Cái gì đây? Trong khi mọi người đang ghi váy dán trong này thì anh ấy làm người đó. Phần việc của anh rất là đơn giản, chỉ là cưa đôi cái bàn ra thôi và sơn lại cái chân bàn. Cái gì vậy? Rồi Minh chạy ra rồi thấy nó không đâu vào đâu hết. Anh phải thịt cao lên, tại vì cái hạt nó phun ra mới đều. Thế là bây giờ phần việc của anh đấy Minh làm luôn. Nói chung là cũng cái này là cái khâu dễ nhất rồi mới giao cho Quang, mà cuối cùng cũng không để ý những việc rất là nhỏ. Mình phải lau sạch trước thì mình sơn, chứ không vậy nó hư hết. Trương Nhi ghé thăm. Xin chào các bạn. Để Trương Nhi góp ý cho các bạn nha. Sao các bạn sơn tường xấu vậy? Nhiều mảng nhiều lớp vậy. Có đẹp chưa? Em đang là Trương Nhi mà. Trương Nhi này, Trương Trời Nhi ơi, này. anh không nhìn thấy em mặc nguyên bộ của chị Trương Nhi hôm qua ấy hả? Nè, eo ót. Không có Trương Nhi nào như con sâu vậy đó. Trời 5 phút nữa không? xinh như thế này. 5 phút nữa em không có rèm á. Là em chết với chị luôn á. Đi ra Trương ngoài Nhi nè. đi về. Sao vậy? Buồn quá vậy. Tại vì anh Hòa là một người rất là thích hoa. Và đồng thời ảnh cũng là một nhà thiết kế thời trang. Nên là tụi mình định gây bất ngờ cho anh Hòa bằng cách là lấy móc tạo hình thành một bông hoa vừa là điểm nhấn cho căn phòng. Ủa em sơn có một mặt hả? Hai mặt? Em muốn giữ cái phần màu vàng này nha. Tức là nó cứ lem lem vậy, nó có nhem nhở không? Sơn từ đầu em không hỏi. Từ đầu nãy giờ mình đâu có nói, Anh mình vẫn chỉ nói hỏi mình mà. sơn này mà. Anh sơn cái nào anh cũng hỏi, anh sơn cái đầu tiên anh cũng hỏi là sơn một mặt hả em? Ủa giờ đang hỏi nè. Nhưng mà em đã làm rồi, em hỏi thì không có sửa được, em hiểu không? Ý anh chỉ là vậy thôi. Thật ra hôm nay là giữa Mai và Huân có một cái cuộc tranh cãi rất là quyết liệt đến độ mà sao anh phải nói qua nói lại chi vậy? Không phải Ủa, nói. anh là đàn ông mà sao nói tới nói lui quá Không vậy? biết, nói là phải nói để cho biết, em hiểu không? Ừ. Đàn ông cũng là con người. Thì nãy em. giờ ngồi sơn rồi nè, đâu có nói gì đâu. Bây giờ để anh Huân anh sơn cái này đi. Mai đi cắm hoa đi, hoa sẽ bị héo á. Ok. Chia việc ra. Trong mọi cuộc tranh cãi Mai thấy là Huân luôn luôn lấn áp Mai rất là nhiều lần. Và Mai đã nhịn nhưng mà Huân không có nhận ra được cái sự mềm mỏng đó của Mai. Nên Mai sẽ tìm cách thuần hóa cái con ngựa hoang này. Huân hãy chờ đó. Không chưa Minh, được không? Để ý với chi tiết chút xíu, làm mấy cái này rồi mình đã làm handmade rồi, để ý chi tiết chút xíu. Để anh xả cho. Thôi, Để Thương xả cho. Anh đã cưa cái bàn giùm em đi. Đang cưa mà có mấy cưa vấn đề phải đợi thôi. Nó chỉ là một cái việc vì nhà hàng thôi. Chắc chắn là sẽ có những cái sơ suất này. Khi đụng chuyện rồi mới thấy. Dạ. Chào các bạn. Chào anh. Sao rồi? Dạ. Đang làm gì đó? Rồi tụi em Đang đang làm một sơn cái chân hai cái bàn. chân của cái bàn. Hello, xin chào. Dạ em chào anh. Chào anh. Cái khó khăn của cái không gian này để đáp ứng cho tất cả những mong muốn của ốc Thanh Vân là gì? Đó là vừa giải trí được, thư giãn được, quản lý con mình được và Tập thể dục được. Tập thể dục. Với lại chị Vậy thì còn bây giờ muốn khó khăn là gì? Màu đỏ và màu vàng á. Lại tiếp tục màu đỏ với màu vàng nữa hả? Có nghĩa nó sẽ gây khó các bạn nữa đó. Dạ, nhưng mà bọn em sẽ tiết chế lại màu đỏ và màu vàng để nó là những cái điểm nhấn trong phòng thôi. Chứ còn lại không gian bọn em sẽ là trắng sáng cho nó rộng rãi. Dạ. Bây giờ các bạn có được một phần thưởng dành cho người chiến thắng của tuần trước.
là các bạn sẽ được 2 đội đã thua đó. Các bạn chọn một đội trong 2 đội đó, mượn một thành viên qua đây giúp các bạn trong vòng 60 phút. Thời gian bất kỳ lúc nào các bạn muốn, bất kỳ lúc nào cho tới kết thúc. Rồi, bọn em có luôn. Chọn nhóm trưởng của bọn em chọn nhóm trưởng của đội 1, còn Phượng sẽ qua đây cuối cùng qua dọn vệ sinh dùng bọn em trong 1 tiếng cuối cùng. Đúng chưa? Dạ, được rồi. Yeah! Ai biểu bữa xin chào. Xin chào mọi người. Cảm ơn anh. Yeah. Yeah, vào qua đây. Xin chào các bạn. Em chào anh. Tình hình sao rồi? Chia sẻ coi tuần này các em làm gì? Tụi em làm một cái làm một cái đèn trong phòng bằng cái con mannequin. Thực sự đây nè, nếu mình nhìn cái cảm giác của cái khối này, mình đang thấy là cái đường viền của nó quá nhiều và nó sẽ tiếp tục nó cạnh tranh với lại cái đường viền của cái đèn. Nó tạo thành một cái khối mà nó rất là rối mắt. Vậy thì muốn giảm điều đó đi thì mình sẽ có một số giải pháp. Ví dụ là mình sẽ bọc một khúc ở trên phần ngực, một khúc ở giữa phần eo để che các cái nguồn sáng, mà chỉnh nguồn sáng nó vào. Thì mình thứ nhất là mình được một cái form dáng của nguyên cái mannequin này. Thứ hai, ánh sáng nó dịu dàng hơn, và chúc các bạn thành công. Đâu rồi? Đâu hết rồi? Dạ. Đâu hết rồi? Xin chào các bạn. Đang làm gì đó? Bọn em đang hoàn thiện mảng tường chính ở bên này ạ. Rồi, màu tím giờ nhấn ở đây. Xung quanh là màu gì? Mảng tường bên đây thì tụi em rải màu xám. Tụi em có một hệ thống kệ nó màu đen và mảng xanh. Khoan, rồi mảng này. Tụi em muốn cân bằng nó nóng nên là tụi em đang giải quyết bằng cách là sẽ pha sẫm màu tím này xuống để nhấn mảng tường này. Khoan, nhưng bây giờ cái căn bản là 2 mảng tường này sẽ là màu tím khác nhau. Dạ, màu này sẫm hơn. Mảng tường này một màu. Dạ. Mảng tường này một màu. Nghĩa là trong căn phòng của các em có đến 4 màu luôn à? Tại vì tôi đang lo lắng là nếu các bạn không kiểm soát được, là khi bước chân vô căn phòng lỡ đâu có cảm giác là căn phòng nó nhiều màu quá và bị mất đi trọng tâm. Thực sự tôi không mong đợi các bạn sẽ dùng tiếp một cái màu tím khác ở bên cạnh đây. 2 cái nó đặt cạnh nhau không còn giá trị nữa. Cố gắng lên nha. Dạ. Cảm ơn anh. Xin chào. Nè, em nghĩ là thôi đẩy màu này sang đi. Anh đang suy nghĩ thì anh là hối hận khi sang mảng xám này. Cái màu ghi này nó có tông tím ở trong đấy, em thấy cũng vẫn hài hòa. Đẩy màu này sang. Màu này sang bên đây đi. Thôi phương án an toàn, thôi làm đi. Quang có biết kết mấy cái giỏ dây không? Cái giỏ dây mà để treo đồ á. Không biết đâu. Em cố gắng đi, tự lực cánh sinh đi. Anh tin vào em Nhung ơi. Em giỏi lắm Nhung ơi. Thôi được rồi anh Quang ơi. Nó nhiều quá. Thì bây giờ cái kỹ năng làm việc của anh ấy không có. Bây giờ anh không làm được những cái phần việc đấy. Nhưng cũng không biết phải nói làm sao. Anh Quang ơi. Ơi. Quang làm gì anh Quang? Anh cứ đứng đó không mà. Để coi cái này cho nó xong cái đã. Xong cái gì? Bây giờ anh có làm gì đâu. Em thấy cái việc duy nhất bây giờ anh có thể làm tốt đó là phụ Huy sơn tường. Sao có còn phụ chỗ nào không? Quét một cái nào không? Thôi đừng. Để Huy làm. Huy chỉ sợ là hai người làm cái nét nó không đều tay nhau thôi chứ Huy không tiếc đâu. Đó, thấy chưa? Anh Quang, anh lại đi ra đây làm gì vậy? Thôi được rồi, chuyện của tôi biết. Thì mỗi người bộ phận được rồi. Nhưng mà vấn đề là từ nãy giờ em không thấy anh làm gì cả. Cái việc của anh từ sáng giờ có mỗi sơn cái bàn thôi, mà bây giờ Minh cũng phải sơn cho anh rồi. Anh vừa phải thôi. Bây giờ 3 đứa làm quá chừng làm, anh chả làm gì cả. Anh không làm thì anh nên đi về đi. Anh đừng có tham gia chương trình này nữa. Nhung với mình đã rất nản với anh Quang luôn rồi, mà bây giờ không biết phải làm thế nào hết. Bọn em làm hết phần việc của anh. Bọn em đã cứu cho cái đội mình được chiến thắng. Anh chỉ là ăn may thôi. Anh chỉ ở lại nhờ bọn em thôi. Tại vì bọn em làm nên anh mới được ở lại đó. Không giữ được cương vị này làm sao mà làm được. Nhưng vấn đề chị Nhung muốn nói với anh đó là anh nhìn anh Huy thì anh thuyết phục Huy cho anh cùng làm. Giữa một cái nơi mà không có gia đình, không có người thân, mà mình lại bị một đứa con nít lại nói cái câu là anh hãy về đi,
nói những lời nói ra nghe nó dễ chịu thì làm việc tốt hơn. Mà cô ta nóng mà cô ta nói như vậy cũng đâu có làm được chuyện gì, đâu có thay đổi điều gì đâu. Em chỉ là đứng đằng xa nhìn thôi, không cần phải làm. Bớt ảo tưởng lại. Ai ảo tưởng? Ai ảo tưởng tự biết. Tự biết. Nhớ nha. Ok. Nhớ là đi ngoài đường nhớ đi 2 chân đừng đi 4 chân. Oh my god. Là Nhung mà bằng tuổi anh Quang thôi nha, nhưng mà ngang tuổi thôi là Nhung bay vô vả mặt vô luôn rồi đó. Gắn gân cổ lên cãi. Đừng nghĩ nhiều, tập trung công việc. Tôi vẫn đang ở đây mà, không phải bỏ Quang đi đâu đâu. Ai cũng áp lực hết. Quãng thời gian này Huy đã phải đánh đổi rất nhiều thứ. Nhưng mà quen thiệt thòi mọi người ở đây. Quen một cái người nghiên cứu về ẩm thực. Hãy tập không để những lời của người khác làm ảnh hưởng đến tâm lý của mình nhá. Mình cảm thấy rất là buồn tại vì ở trong một nhóm làm việc chung như vậy mà mình cảm thấy nó chưa có một sự đoàn kết. Bản thân mình là một cá nhân ở trong cái tập thể đấy thì mình cũng cảm thấy rất là chạnh lòng. Chị Phượng ơi, có đổi cuộn ngang ngay cái ly không? Em muốn đổi. Ra đổi. Bên kia. Ở bên đó có 5 cuộn ngang. Một cuộn bao nhiêu đây nè? Đổi đi. Đổi đi, mình xài một cái ly à. Đâu rồi, nhanh lên. Kìa qua kìa, đổi kìa. Đổi. Bây giờ là đội này là đang đi cứu thế giới. Tao tới tao ban cho con mấy cuộn len. Trời đất ơi. Thôi má đi đổi đồ. Lẹ đi, trời ơi. Rồi, xong chưa? Rồi, bye bye. Rồi, chưa xong. Chiến lợi phẩm, ta-da. Cho anh một cái giữa nó đi, nó còn một chỗ nữa. Đội của Uyên còn làm một cái bức tranh ở điểm nhấn khi mà từ cửa bước vào. Thì điểm đặc biệt của bức tranh này là làm bằng chỉ. Bọn Uyên quấn chỉ, chuyển màu từ trên xuống dưới. Và song song đó, bọn Uyên để nguyên một cuộn chỉ và sắp thành tên của anh Hòa là chữ H. Sao bé tí vậy? Cũng được mà. Nó bé tí nhìn kỳ lắm. Em nhìn cái bố cục đi, nó phải dài Nè, ra. nhìn đi Mai để cho Bố cục kỳ lắm. Tại vì mình hết màu vàng rồi. Mình chuyển màu khác đi, màu xám mình còn mà. Từ. Chữ H ai mà để một cái cục mà nó ngắn như vậy, trong khi cái bố cục cái bức tranh nó rất là dài. Ít ra là cái chiều dài nó phải dài ra thêm một chút nữa, chứ không thể nào mà ở cái bố cục cái cục vậy mà cũng kêu là rất là đẹp. Mình nói thêm vào đây được không? Ý là nói ra này thì cái phần này nó ngắn. Anh hiểu không? Anh chỉ cần thêm một hai cuộn nữa thôi. Tự nhiên có 2 cuộn màu xám đi, có kỳ không? Em thấy gì nó đang cân đối màu xám vô mới đẹp. Từ cái lần trước là cái phòng khách rồi là cũng từ màu xám đậm, xám nhạt rồi màu vàng. Mà bây giờ lại kêu là màu vàng nó lại không đi vào màu xám. Nè bây giờ mình thêm 2 cuộn này, rồi mình thêm 2 cuộn xám ở dưới nữa. Tự nhiên chuyển màu nó kỳ lắm. Anh bỏ vô nó không? Nó kỳ giống như cái này. Với cái này nữa nè. Tức nghĩa là bạn ấy giống như kiểu là bị thần kinh hay sao á. Đó không, bây giờ anh nói nè, em đội trưởng đúng không? Anh muốn vậy. Còn giờ Mai muốn cái kiểu này không? Bây giờ em quyết đi. Em với Mai cùng làm cái chữ H này. Rồi ok xong. Mai cảm thấy Huân rất là một người rất là bản năng, giống như là một cậu trai mới lớn chứ không phải là một người đàn ông mới trưởng thành. Giờ treo lên ở đầu luôn ha, treo ở trong luôn. Hai bạn nó giống như trời sinh một cặp vậy đó.
làm cái gì nó cũng đi chung với nhau á. Nhưng bạn này làm cái bạn kia nó đẹp quá, ồ thích mà nhìn như em thực hiện cái bức tranh đó, nó có lột tả hết được cái chân dung của chị Nhi, thì em cảm thấy đó là một cái điểm nhấn rất là đáng giá, tại vì nó gửi gắm tình cảm của tụi em vào đó. Em ơi em muốn đi ăn gì đây, gân kìa hay là bánh xèo? Hay là kêu bà Phụ có cậu may khăn trẻ bạn? Bây giờ kêu bà Phượng qua đi. Ai qua kêu bà Phượng qua đi. Nhung qua kêu cho. Nhung cần bà Phượng qua đây phụ mấy cái này. Ngày hôm nay thì đội đã sử dụng cái quyền lợi của mình trong cái chiến thắng lần trước. Đó là được lấy một người trong đội khác trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ Nhung sẽ đại diện đội nha. Qua bên kia nha. Xin chào cả nhà. Bây giờ Nhung sẽ đại diện đội của Nhung thông báo cho đội bán Phượng biết rằng là đội bên Nhung được lấy một người trong đội này qua phụ bên kia. Trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Trong bao nhiêu lâu ạ? Trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Là anh Hữu Vinh nói là đội chị có thể lấy bất cứ cái thời điểm nào đúng không? Đúng vậy, bất cứ thời điểm nào mà đội chị muốn. Em có rất là nhiều việc quan trọng ở đây. Đấy là chuyện của đội bạn. Nếu mà Phượng càng ở đây lâu, em qua đó em có quyền không giúp. Tại sao lại không giúp? Cái đây là bạn phải qua và làm việc theo ý của đội mình. Ủa? Các bạn không thể với thái độ như vậy được, tại vì yêu cầu rằng bạn phải hỗ hỗ trợ trợ đội đội mình. Vậy được, em hoàn toàn có thái độ như vậy được mà, đúng không? Rồi, chị cứ sang làm đi. Mình sẽ quản lý cái việc dọn dẹp nhà của Phượng nha Minh. Nếu như không dọn kịp bị trừ điểm ráng chịu. Nếu như 10 phút sau tôi bước ra mà chị chưa xong hoàn thành thì chị sẽ bị gì? Tặng thêm 10 phút. Tôi đề nghị là cái nhóm này rất là phá hoại môi trường. Bà khốn nạn với tôi, bà ngồi đó. Làm sao biết được cái đồ của đội tôi ở đâu mà đi lấy? Cố lên Phượng ơi. Thư giãn đi Phượng ơi. Trời. Quyền lợi. Im đi. Mấy người nhớ nghe chưa? Đội tôi mà thua là tại vì mấy người. Đội thì dơ kinh khủng luôn. Chưa từng thấy. Cái đội kia làm sao có thể làm dơ được như vậy đó, hay quá vậy? Giải thích coi tại sao mà dơ được như vậy? Ăn ngỏi như vậy làm sao mà giờ làm dâu làm rể nhà người ta được? Không thể nào mà khiêng nổi hết. Chị ơi em khiêng một mình không nổi. Không mà em nói thì chân tình nó cái đội làm dơ thiệt luôn á. Hàng tóc vàng kìa. Mấy cái gỏi để đâu? Cái kèm này là của ai? Cái vẽ là của ai? Cái miếng vẽ này có xài có hay không? Bây giờ cái miếng vẽ này có xài không? Biết tay quá. Nhóm trưởng ơi. Lâm Anh ơi. Qua đây coi được chưa nè. Phóng sanh tôi đi. Mấy người đang làm gì đó? Đang Mấy người đang làm cái gì? Đang ngồi nhàn hạ vẽ tranh. Cái phòng này nó quá nhiều cái sự nguy hiểm đó chứ con nít. Chị cảm thấy là nó có cái gì đó nó hơi bị không có được thân thiện lắm với trẻ nhỏ. Phòng này đâu phải phòng của trẻ nhỏ đâu. Phòng của chị ốc Thanh Vân phải không? Dạ. Chuyện gì? Dạ. Đây là nhân vật của đội bị phạt. Dịch vụ dọn vệ sinh. Nãy giờ Ngọc Phượng qua đây giúp được công việc gì bên đây? Dạ nói nhiều hơn. Nói nhiều. Nói nhiều hơn hả? Dạ. Nhưng thật sự tôi nghĩ là đội này không biết thương hoa tiếc ngọc. Dạ. Mặc dù em cũng không có hoa không có ngọc. Đã kết thúc thời gian để em chịu phạt. Dạ. Bây giờ hãy trở về với đội của mình. Không sao. Các bạn làm đến đâu rồi? 60 phút nữa nha. Cố gắng lên. Cảm ơn anh. Dạ em cảm ơn anh. Chúng ta còn đúng 60 phút để kết thúc nha. Giờ khẩn trương đi. Cố gắng lên. Chính xác luôn. Ê, thắp nữa hết chỗ cột nha. Hết thắp được rồi. Anh nói cái này là thảm họa. Sao rồi? Anh Vinh ơi, em thấy cái này cái bố cục của cái chữ H này nó quá là bị lọt thỏm ở đây, em muốn nó dài thêm một chút xíu nữa. Ý của tôi đang có cái cảm giác là nếu được thì giãn cho cái phần đuôi nó rớt ra một chút xíu. Dạ đúng rồi. Ý là tụi em hết màu vàng. Không, tại vì em không nghĩ còn màu xám. chặt nó ra.
chặt nó ra là nó rời ra đó. Giống như là chúng ta cắt từng đoạn nó sẽ rời ra, nhưng khi treo lên nó vẫn rời ra. Thì cái chất ạc nó sẽ thú vị hơn là nguyên một cái khúc như cái bánh tét như thế này, đúng chưa? Rồi chúng ta còn đúng 60 phút thôi để chúng ta hoàn thành những việc này. Cố gắng lên nha. Chảy máu rồi. Cái gì còn ngổn ngang bỏ hết nghe, chỉ còn 30 phút nữa thôi. Tập trung vào những điểm chính, tập trung vào điểm nhấn, cố gắng lên. Tranh thủ đi mọi người ơi, tranh thủ đi. Nhanh tay lên, nhanh tay lên. Cũng mình lên tự đi mình nè. Ôi, quay. Chuyện gì vậy? 15 phút nữa nha, khẩn trương nha. Nhanh tay lên anh Huy ơi. Hey, rồi. Kiếm cái gì ạ? Làm cái này lẹ lên. Cái khung hình ở đây đâu? Cái khung hình vậy mà không có tấm hình. Cho anh bỏ cái khung vô đi. Ok. Ơi. Mười, 9, Cái ghế không vô được. 7, Khung còn đẹp hơn. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Tất cả các bạn dừng tay lại. Rồi, xong. Giờ cũng cho thêm giờ cũng làm đâu. Xong rồi. Tạm biệt căn phòng, chúc căn phòng may mắn. Bye bye. Bye Chúc bye thành căn công. phòng, chúc căn phòng may mắn. Có cảm giác nổi da gà nha. Đúng mấy cái gam màu em thích luôn chị. Nhưng mà không ngờ mấy bạn biết em rất là thích nước hoa. Và đặc biệt là mấy bạn biết em thích uống rượu vang đỏ. Ôi, cái này em thích lắm nè. Vẽ hình em là em thích lắm nè. Nhìn rất là cảm xúc. Cái đèn bàn thì nó liên quan tới cái nghề nghiệp của mình. Dấu X, dấu vuông nè, hình tam giác, ô đó. Các bạn chỉ mô phỏng cái chuyện là Nhi thích chơi game thôi qua những cái dấu hiệu ở trên cái máy chơi game như vậy. Hay. Có mục đích hết đó. Cái ý tưởng rất là hay. Em rất là hài lòng với căn phòng này. Chị nghĩ căn phòng này rất là tuyệt. Một cái gì đó nó rất là bình yên. Chỗ của mình ngồi nè đó. Đây là chỗ của mình nè. Ở đây á thì có một cô búp bê chắc là dành cho con gái. Nhưng mà ví dụ như là con gái có bế búp bê ra thì anh hai cũng có thể ngồi vào đây được. Còn cậu em út mới biết đi có thể mon men chơi ở khu vực bên này. Có một cái bàn nhỏ. Kiểu như mình ngồi ở đây mình thư giãn uống một ly trà sữa chẳng hạn. Chị muốn làm một cái vật thủ công mà có liên quan tới con ốc. Nhưng mà các bạn đã làm cái điều này là vượt ngoài cái mong đợi của mình. Cảm thấy một cái tình cảm gì đó mà các bạn dành cho mình đó. Wow. Hòa có nhìn thấy một chữ H không? Tên của mình không? Và đặc biệt nó không đơn giản là một chữ H nữa, nó là một cái khung tranh. Mà để làm được món đồ thủ công này Hòa nhìn nè, cũng kỳ công lắm đó nha, mất nhiều thời gian lắm đó. Các bạn rất là tâm lý, có một bình hoa ly. Cái bộ sofa ngồi rất là êm. Và đặc biệt nữa là cái đèn nó không có đơn giản là cái đèn nữa mà nó... Các bạn thấy gì không? Là những cái móc treo áo. Một cái vật mà không thể thiếu mỗi ngày của Hòa. Các bạn cảm được mình hiểu và trân quý nghề nghiệp và cuộc sống của mình. Chỉ với một căn phòng thôi mà các bạn vẽ nên cả một thế giới, làm cho người khác cảm thấy xúc động á. Mình thấy như mình được chính là mình khi mà mình ở trong cái căn phòng này. Tham gia hội đồng thẩm định tuần này có sự góp mặt của chuyên gia tư vấn màu sắc Dulux, ông Nguyễn Công Hải dưới vị trí giám khảo khách mời. Với kiến thức của mình, ông sẽ đóng góp các đánh giá chuyên sâu về khả năng sử dụng màu sắc của các thí sinh. Cái màu phòng anh Khải rất là thích, rất là ấn tượng, ấm,
xem cái này nó có comfortable. Anh Hải có cảm nhận như thế nào về cái màu sắc? Cái ý định của nhà thiết kế đó nó thể hiện rõ ở trong này. Nó cũng mộc mạc, những cái trang trí nho nhỏ để đây nó làm cho cái phòng nó có cá tính. Các bạn đã có một cái giải pháp về trang thiết bị, bố cục, bố trí và màu sắc là nó phù hợp với điều kiện không gian nhỏ và gần như đáp ứng được cái tinh thần của một cái phòng nghỉ ngơi, giải trí của cái người chủ nhân. Cái phòng này được xác định cho đối tượng là mẹ và các cháu. Và màu sắc này nó cảm giác nó hơi già. Và cái tính chất màu đỏ này thì chưa chắc nó phù hợp với lại một cái phòng về nghỉ ngơi thư giãn. Cái vườn này nó rất là đẹp ấy, rất sáng tạo. Bởi vì trong một cái không gian nó không có đất, người ta dùng cái đó để mà treo lên để nó làm một cái không gian nhỏ cute. Thì thực ra cảm giác của tôi khi vào căn phòng này là nó không có thư giãn. Cái chỗ này nếu mà được thì có thể làm theo kiểu là nó có thể di chuyển được, trẻ con nó chơi xong xếp lại cất. Đúng rồi, có thể xét về mức độ công năng thì nhóm này chưa giải quyết được điều đó. Đồng ý. Kế về công năng. Ok. Màu xanh rất là đẹp, rất là tươi mát. Và tôi đánh giá là cái phòng này rất là nghệ thuật. Tôi rất là ấn tượng trong cái thiết kế của cái phòng này. Cái cách mà sử dụng cái áo đó làm cái đèn. Họ tận dụng cái ý tưởng móc áo và họ làm rất là nhiều thứ khác nhau. Rồi lại chỉ. Rồi lại có cái chữ H này cũng là một phần nói lên chủ nhân. Vậy thì nhóm này có một cái sự đầu tư và suy nghĩ rất nghiêm túc. Và bên cạnh giải quyết cái công năng tốt thì nhóm này cũng đã nghĩ về việc chuyển tải những cái ý tưởng nghệ thuật nữa. Hai cái màu đẹp thôi kìa. Cheers. Cheers. Chào mừng các bạn đã trở lại với Hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện với sự tài trợ của nhãn hiệu Sơn, Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành, tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Trong hội đồng thẩm định thiết kế của Căn hộ trong mơ tuần này, bên cạnh giám khảo anh Hoàng Khải và Hữu Vinh, xin giới thiệu với các bạn sự xuất hiện của một vị giám khảo khách mời, đó là chuyên gia màu sắc, anh Nguyễn Công Hải đến từ Dulux Việt Nam. Tôi rất là vui hôm nay được gặp các bạn ở đây. Tôi chúc các bạn thành công trong vòng thi này. Hội đồng thẩm định thiết kế chương trình Căn hộ trong mơ bắt đầu. Hôm nay các bạn sẽ thi thiết kế cho một căn phòng thư giãn mà khách hàng là những người nổi tiếng. Các bạn sẽ phải thiết kế theo cái ý tưởng của những người khách hàng đó. Cái thử thách của ngày hôm nay thì các bạn sẽ phải làm một cái vật trang trí làm bằng thủ công. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với nhóm của Ngọc Phượng. Khi mà mình nói về phòng thư giãn thì đầu tiên căn phòng nó phải có cái cảm giác nó phải mời gọi, nó phải níu kéo mình ở lại trong đó và mình thư giãn. Thì tôi có cái cảm giác đó khi vào căn phòng mà các bạn thiết kế. Tôi phải nói là tuyệt vời. Cái màu sắc của Gray đi cùng cái màu tím purple, cộng thêm cả dàn âm thanh là những cái màu đen trắng rất là đẹp. Và một cái bức tranh được vẽ tông xuyệt tông với cả cái bức tường đó. Em dùng Sơn Dulux vẽ bức tranh này đúng không? Wow. Trong vòng có 30 phút thôi. Cái thảm nhà của các bạn nó matching cùng với cả cái ghế tuyệt vời. Cái bình hoa cũng vậy. Tôi rất thích thiết kế này. Một cái điều tôi thích là nhóm có xử lý một chút cái tường wax màu xanh lên trên cái tường màu tím. Và cái độ loang của cái màu sắc đó rất là hiệu quả. Mà tôi nhìn vào tôi thấy rất là cảm xúc đó. Vậy thì đánh giá cao về việc các bạn đã tìm ra cái ngôn ngữ để nó tăng cái cảm xúc cho bức tường. Gần như tất cả những giải pháp ánh sáng đều vừa đủ cả. Và nó tạo cho một cái không gian dễ chịu, ấm cúng và thực sự là mang tính thư giãn. Đối với nhóm của Nhã Uyên. Wow, tôi nổi da gấp. Tuyệt vời. Các bạn chỉ dùng có mỗi cây móc áo và các bạn đã làm được nên những bông hoa. Các bạn làm nên những cái kệ sách khay để hoa quả. Phải nói thật là các em khéo lắm, các em để cái ly rượu mà nó rót ra rồi thì có người vừa ngồi đó, em đã làm cho cái phòng đó nó sống động lên. Vinh đừng gọi là 3 bình hoa di động nữa nhá. Đẹp quá trời à.
Tôi chỉ tiếc một chút là cái chỉ, những cái ống chỉ của bạn á nó hơi bị rườm rà, thì lúc mà ở lâu á đi ra đi vô nó xước hết à. Nhà thiết kế Thanh Hòa là chủ nhân của căn phòng này. Thanh Hòa rất là thích hoa và các bạn chọn cái ngôn ngữ hoa để tiếp tục tạo được những cái điểm nhấn trong căn phòng. Và tôi cũng thích cái đèn làm từ cái mannequin đó, và đặc biệt khi vào buổi tối thì nó tạo ra một cái hiệu ứng ánh sáng rất là thú vị. Tôi nghĩ ra đây là một cái nhóm các bạn trẻ tài năng, bởi vì cái phối cảnh nó hài hòa, màu sắc sử dụng trang nhã và nó có điểm nhấn, nó mượt mà với nhau chứ nó không tạo thành những cái khối riêng lẻ. Chúng ta sẽ qua đến tác phẩm của đội của Thanh Quang. Có những điều tôi rất thích và có những điều tôi cực kỳ không thích, mà thậm chí cảm giác rất ghét nữa. Thứ nhất, nếu nhóm các em làm tuần thứ nhất đã có đường chéo, tuần thứ hai tiếp tục đường chéo, mà tuần thứ ba vẫn là đường chéo, nghĩa là chúng ta bị nghèo nàn về việc tìm ra được một ý tưởng thiết kế. Cái thứ hai, cái dáng của cái lều á, nó đang quay lưng với lại cái cửa bước ra vào, nó đang bị ngược với cái hướng thưởng thức của cái người trải nghiệm trong không gian. Và nếu ba đứa nhỏ nó chui vào, mà chỉ cần nó chui vào nó phải ngồi yên, còn nếu mà nó động đậy một chút xíu là cái đều này sẽ bị sụp ngay. Vậy thì chúng ta đang thiên về tạo ra một cái điều gì đó thật là dễ thương, nhưng mà nó giống là một cái để chân, không phải để sử dụng. Nói về công năng trong cái phòng này là công năng rất kém. Các cái hạng mục mà nó rất là dễ vỡ, nó chắn đường đi, nó ngán chân của những đứa trẻ. Cái tốt của căn phòng này là có cái mảng cây xanh, nó nhỏ nhỏ, nó dễ thương, nó nhẹ nhàng. Các em vẫn phải thuyết phục được chủ đầu tư là phải nên có cái dàn âm thanh ánh sáng hoặc tivi ở trong đó, bởi vì nếu không thì mấy em bé của chị nó sẽ chán vô cái phòng này, bởi vì vào nó chẳng có cái gì cả. Cho nên là cái đó là một cái khiếm khuyết mà anh cho là rất lớn. Vậy thì các bạn vừa mới nghe một số những nhận xét về cái kết quả thiết kế của mình trong tuần vừa qua, và tôi có thể nói rằng khá là lạc quan, vì mỗi tuần các bạn có một sự tiến bộ hơn, và trong đó cái giải pháp chiếu sáng đã được các bạn gần như các nhóm đều tập trung xử lý khá tốt. Tất nhiên để đánh giá một cái căn phòng đã thành công hay không còn dựa vào chính cái sự cảm nhận của cái người chủ nhân của căn phòng, chính là người khách hàng đã đưa ra cái yêu cầu đối với các bạn. Vậy thì anh Khải sẽ có một cái phần công bố những cái kết quả. Khách hàng Ốc Thanh Vân 9,5. Lê Thanh Hòa 10. Trương Nhi 10. Cái vòng trước thì đội Ngọc Phượng là một cái đội nó gọi là yếu, và thậm chí là mất đi một thành viên là Nhã Uyên. Thế mà trong đợt này thì các bạn làm rất là tốt và phải nói là rất là ấn tượng. Cho nên rằng là đội Ngọc Phượng chúc mừng đội em an toàn. Chúc đội em an toàn. Chúc mừng các bạn đã trở thành nhóm an toàn trong tuần này. Vậy thì chúng ta gần như đã có một cái quyết định để tìm ra được nhóm sẽ chiến thắng trong tuần này. Chắc là không nói thì cũng biết. Xin chúc mừng nhóm của Nhã Uyên. Có thể nói một điều rằng nhóm của Nhã Uyên trước đây là nhóm của Hoàng Quân, mà hiện tại giờ chỉ còn hai gương mặt, chính là Quang Huân và Quỳnh Mai. Các bạn đã gặp vất vả liên tục hết tuần này qua tuần khác, và chưa bao giờ các bạn được hiện diện trong cái nhóm được nhận được sự khen ngợi để có thể chiến thắng trong thử thách của các tuần. Và lần này các bạn đã vượt qua được điều đó, và tôi chúc mừng cho nhóm các bạn đã thành công và trở thành nhóm xuất sắc nhất trong tuần này. Chúc mừng. Đối với nhóm của Thanh Quang, các bạn sở hữu một đội hình gồm 4 người đại diện cho 4 cá tính cực kỳ mạnh mẽ. Khi 4 cá tính được trộn vào với nhau nhưng không có được một cái ý đồ chủ đạo. Tôi đọc bao nhiêu câu chuyện trong thiết kế của các bạn, từ đó tôi cảm giác là cái mảng xanh này của một bạn nào đó, cái lều của một bạn nào đó, cái mảng tường chéo có một cái dòng chữ của một bạn nào đó, mảng tường sắp đặt của một bạn nào đó, nghĩa là dấu ấn của mình nó quá rõ trong cái không gian đó và bị phân tách, và đang cảm giác là chưa tìm được một cái tiếng nói chung để tạo ra được một cái câu chuyện hoàn hảo cho cái thiết kế của mình. Đó là cái khuyết điểm lớn nhất của nhóm các bạn. Bây giờ sẽ đến một cái phần rất quan trọng. Tôi xin mời Quang Huân bước lên phía trước.
đây là lần thứ 2 bạn bước chân lên nhóm thí sinh nguy hiểm. Thật sự ra, đối với cái cảm nhận của tôi, cái sự kết nối và hòa hợp của bạn với các thành viên trong nhóm bắt đầu rạn nứt. Ok, đi làm đi. Anh cũng phải là vô chọn với tụi em chứ anh đâu có thể nào anh ngồi ở đây rồi anh nói tụi em cái này cái kia được. Ủa anh là đàn ông mà sao nói tới nói lui quá vậy? Nhưng bản thân tôi vẫn có một cái nhận định rằng tuần này bạn cũng là một nhân tố rất cố gắng và đóng góp rất tốt trong các thành viên trong nhóm của bạn. Nó phải dài Nè, ra. nhìn đi Mai để cho Anh Nó cục kỳ lắm. Mình nói thêm vào đây được không? Ý là nói ra này thì cái phần này nó ngắn. Anh hiểu Không, anh chỉ cần thêm một hai cuộn nữa thôi. Một số cái nhận định của Quang Huân về cái thiết kế tỏ ra hơn hẳn Nhã Uyên và Quỳnh Mai. Tự nhiên có 2 cuộn màu xám đây, có kỳ không? Em thấy gì nó đang cân đối màu xám vô mới đẹp. Và tôi xin được tuyên bố chúng ta sẽ nói lời tạm biệt với một bạn. Và bạn đó không phải là Quang Huân. Xin cảm ơn bạn. Tôi thấy một ánh mắt lo âu giữa những gương mặt của nhóm của bạn Thanh Quang. Và xin mời cả 4 thành viên trong nhóm các bạn bước chân lên đây. Trên tay của tôi là 3 chiếc chìa khóa vàng. Và tất nhiên, một thành viên không nhận được chìa khóa sẽ lập tức rời khỏi cuộc thi. Đối với Quang Minh, tôi có thể đặt tên cho bạn là chàng trai tăng động, bởi vì tôi cảm giác cái năng lượng trong bạn nó quá nhiều. Tôi thấy bạn giống như một con thoi. Khi tôi bước vào trong căn phòng các bạn làm việc, bạn chạy tới bên này, bạn chạy tới bên kia, bạn làm rất nhiều việc. Tôi nghĩ rằng bạn Quang Minh, em sẽ không đứng ở đây đâu nếu em ở trong một nhóm khác. Chúc mừng cho Quang Minh, em sẽ nhận được cái chìa khóa đầu tiên để tiếp tục với cuộc đua. Chiếc chìa khóa tiếp theo sẽ dành cho người bản thân tôi thật sự mong muốn người đó sẽ tiếp tục thể hiện tốt hơn. Và xin được chúc mừng Quang Huy. Đối với Thanh Quang, về những gì bạn đã làm, bạn đều làm tôi rất thất vọng. Tôi thấy cái vai trò của một người làm trưởng nhóm như bạn hoàn toàn mờ nhạt. Tôi mong đợi mỗi tuần và tôi thất vọng mỗi tuần. Đối với Hồng Nhung, bạn là một cô gái rắc rối. Bạn cho tôi thấy cái thẩm mỹ của bạn nó đang có một số vấn đề. Và đến tuần thứ 3 này, tôi thấy bạn cũng khẩn trương lắm. Và đôi khi tôi thấy bạn khẩn trương đến nỗi là tôi nghĩ bạn là trưởng nhóm, không phải là Thanh Quang. Và tôi thấy bạn làm mọi thứ, bạn quyết định mọi thứ, thậm chí bạn không cần bất chấp thảo luận với lại các thành viên trong nhóm. Để cuối cùng bạn là một trong những tác nhân dẫn đến cái kết quả của các bạn nó rối loạn, nó thiếu kết nối và nó không có được một cái phong cách chung. Chắc chắn một trong hai bạn sẽ là người rời khỏi cuộc thi này. Cho đến tận tuần này, em vẫn đã rất nỗ lực và rất cố gắng. Em không có nghĩ là bản thân em đang lấn át công việc của một người đội trưởng. Em cũng không nghĩ là bản thân em là người ra quyết định cho tất cả mọi việc. Em không đồng ý về điều đấy. Em luôn luôn trao đổi với mọi người. Ít nhất là em cũng sẽ hỏi anh Huy hoặc là Minh. Tại vì em thấy là em với anh Quang không có cùng chung tiếng nói được. Thì anh Quang không bao giờ đưa cho em một câu cụ thể. Anh ấy luôn luôn nói cho em một cái gì đó nó rất là chung, nó rất là mơ hồ. Vì thế em không thể hỏi anh Quang được. Em nghĩ là bản thân mình xứng đáng được ở lại. Bạn Thanh Quang, bạn phải thuyết phục được tôi rằng bạn là người xứng đáng hơn bạn Hồng Nhung để tiếp tục với cuộc thi này. Em cũng đã nói từ đầu, vị trí của em người nhỏ nhắn như thế này vào nhóm trưởng thật sự là khó, nên em chọn phương pháp là một con dê dẫn một đàn sư tử đi đánh trận. Em không có màng về cái thân thể của mình, ở làm sao cho bộ mặt nhóm của mình đẹp nhất. Vừa rồi thì trong lúc tụi em nói chuyện với nhau á, thì Nhung có nói một câu là anh không làm được thì anh cứ về đi. Anh không làm thì anh nên đi về đi. Anh đừng có tham gia chương trình này nữa. Đó là một cái lời mà một can nước tạt vô mặt. Em cũng có một ý kiến luôn, là nếu như anh Quang nói rằng là em là người nói là anh Quang không làm việc thì anh Quang đi về đi. Em không đồng ý với việc nếu như ban giám khảo sẽ giữ lại một người mà người đây nói rằng là tôi là đội trưởng, tôi không phải làm cái gì cả. Em trưởng là đứng đằng xa nhìn thôi, không cần phải làm. Đội của em có thể chứng minh cho em điều đấy. Em không hài lòng cho cái câu trả lời như vậy. Những cái việc nào ra cho bạn đấy thì bạn đấy đều không làm hoặc là làm hỏng, rồi người khác lại phải làm dùm. Em không nghĩ một người không có khả năng làm gì hết lại có thể ở lại cuộc thi này được. Nhưng mà nếu để một thí sinh mà đi tới tận cùng quán quân thì đòi hỏi nhiều yếu tố, không phải là thiết kế giỏi, những cái ý tưởng hay, mà có phải là cư xử với nhóm trưởng của mình và tất cả những người xung quanh.
Quang nghĩ là em sẽ tự tin làm điều đó hơn. Anh nghĩ anh đang đi thi Hoa hậu thân thiện. Em nghĩ thôi. Bạn Thanh Quang, tôi muốn trước khi ra một cái quyết định để giữ lại bạn hay là bạn Hồng Nhung đối với cuộc thi này, tôi muốn bạn phải nói rằng tất cả những điều bạn đã làm đối với nhóm giúp bạn hoàn toàn xứng đáng ở lại cuộc thi này. Em tự tin rằng nếu em ở lại em sẽ giật dậy cái nhóm của mình lên. Bạn Quang Minh, bạn có tin vào lời của bạn Thanh Quang nói hay không? Em hoàn toàn không tin tưởng anh Quang. Em hoàn toàn không tin tưởng vào nhóm trưởng của mình. Và tôi sẽ nói lời tạm biệt và trao chiếc chìa khóa vàng này cho một người có thể xứng đáng để tiếp tục với cuộc đua này. Thanh Quang, bạn có còn điều gì để chia sẻ đối với Hồng Nhung nữa hay không? Nếu thực sự hai bạn không còn có dịp gặp lại nhau. Ở đây trong hai anh em chúng ta chắc chắn có một người về. Làm gì làm, sống như thế nào sống. Sau khi cuộc thi tụi mình cũng ngồi lại như vậy, ăn một bữa cơm thật vui nha các bạn, nhớ nha. Và điều đó Quang sẽ thực hiện cho dù đi tiếp hay không. Không phải dành cho Nhung mà dành cho tất cả mọi người. Em rất vui khi anh nói rằng là mọi người phải quay lại nhà hàng của anh với mọi người, không phải là em. Nếu như anh ở lại, anh hãy làm tròn vai trò của mình và anh hãy làm sao để cho đội nể anh. Em chỉ chúc anh như thế thôi. Người sẽ tiếp tục hành trình chinh phục cuộc thi Căn hộ trong mơ. Đó chính là Hồng Nhung. Cảm ơn các anh. Tôi chúc cho bạn trở về với cuộc sống thật là thành công. Xin cảm ơn Thanh Quang. Thật sự Quang tiếc nuối, đằng nào trước sau gì hai đứa cũng về. Nhưng mà có cách về như thế nào để giữ được một hình ảnh như thế nào đó để mình bước ra cuộc sống cũng là thoải mái hơn. Thì đối với Quang là Quang cảm thấy rất là vui đi vào chương trình này và kết thúc không buồn, không vui. Trách nhiệm của người nhóm trưởng rất lớn. Tôi sẽ giao cái trọng trách nguy hiểm đó, khó nhằn đó dành cho Quang Minh. Hội đồng thẩm định thiết kế chương trình Căn hộ trong mơ hôm nay đến đây chấm dứt. Mọi người theo ý anh một tí đi. Anh bị sao vậy? Anh chả bị làm sao cả. Không thích những cái bình thường. Thì em có làm những cái bất thường đây. Cả thế giới cứ để anh lo. Nhanh đi em. Ôi giời, có 3 mẫu gạch thôi mà tại sao lại có thể giao nhầm được? Cái phòng mày nghiệt ngã quá. Làm ra một cái thiết kế rất là khủng khiếp. 3 đội đều phải trả giá. Đón xem tập 5 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 2 tháng 10 năm 2016 trên kênh HTV7.